Chào mừng các bạn đến với kênh chia sẻ kiến thức đồ họa và những tin tức mới nhất. Các bạn đừng quên nhấn like cộng đăng ký kênh để theo dõi video mới nhất nhé. Sau đây chúng tôi xin chia sẻ tin tức mới nhất, nóng nhất ngày hôm nay như sau. Cảnh báo đáng sợ, sắp có biến thể COVID-19 mới. GS Jean-François Delfrécy, cố vấn của chính phủ Pháp, hôm 23 tháng 7 đưa ra một loạt cảnh báo đáng sợ về dịch COVID-19. Trong cuộc phỏng vấn với đài truyền hình BFM TV, ông Delfrécy, người đứng đầu Hội đồng Khoa học của chính phủ Pháp, cho rằng việc trở lại cuộc sống bình thường sau dịch COVID-19 có thể không xảy ra cho đến năm 2022 hoặc thậm chí năm 2023. Ông Delfrécy dự đoán Pháp có thể ghi nhận khoảng 50.000 ca mắc mới COVID-19 hàng ngày vào đầu tháng 8. Trước đó, hôm 22 tháng 7, ông Delfrécy nói làn sóng COVID-19 thứ tư sẽ tác động lên các bệnh viện Pháp trong nửa cuối tháng 8. Đặc biệt, ông Delfrécy đưa ra cảnh báo đáng sợ, chúng ta có thể chứng kiến một biến thể COVID-19 khác vào mùa đông này. Tôi không thể dự đoán hậu quả hoặc trả lời liệu nó có nguy hiểm hơn hay không. Các chuyên gia về bệnh truyền nhiễm đang kêu gọi người dân Pháp tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội và đeo khẩu trang. Theo ông Delfrécy, thử thách lớn trong vài năm tới sẽ là cách chúng ta tồn tại như thế nào với hai thế giới, các quốc gia được tiêm phòng vaccine COVID-19 đầy đủ và ngược lại. Tính đến trưa 23 tháng 7 giờ GMT, Pháp đang có 5.933.510 ca mắc, 111.565 ca tử vong và 5.162.757 trường hợp phục hồi do COVID-19. Cảnh báo được ông Delfrécy đưa ra trong bối cảnh thế giới đang quay cuồng trước biến thể Delta của virus SARS-CoV-2 lây lan nhanh chóng được cho là xuất hiện lần đầu tiên ở Ấn Độ. Nhiều quốc gia nghèo gặp phải tình trạng thiếu hụt vaccine COVID-19, trong khi một số quốc gia khác có đủ nguồn cung cấp vaccine nhưng chưa hoàn tất kế hoạch tiêm phòng, chẳng hạn Nga. Hôm 22 tháng 7, báo The Times of Israel đưa tin công ty dược phẩm Orem bắt đầu thử nghiệm lâm sàng vaccine COVID-19 qua đường uống. Đơn vị phát triển tin rằng nó có thể giúp các quốc gia đang gặp khó khăn trong tiêm phòng vì cơ sở hạ tầng hạn chế. Vaccine của Orem chỉ có một liều duy nhất, trước đó tạo kháng thể thành công ở heo. Công ty tuyên bố vaccine của họ không cần lưu trữ ở nhiệt độ thấp cũng như không cần chuyên gia y tế tiêm phòng. Giám đốc điều hành Orem Nadave Kairan nói điều này có thể thay đổi cuộc chơi. Ở các quốc gia như Ấn Độ, nơi chỉ có 5% dân số đã được tiêm phòng COVID-19, có rất nhiều chủng loại virus corona. Virus corona là một nhóm loại virus gây ảnh hưởng đến hệ hô hấp của các loại động có vú, bao gồm cả con người. Các loài virus corona gây ra các triệu chứng đa dạng từ nhẹ đến nặng như cảm lạnh thông thường, mệt mỏi, viêm phổi, hội chứng suy hô hấp cấp tính nặng sắc và cũng có thể ảnh hưởng đến cả đường tiêu hóa. Các chủng khác nhau của virus corona ở người gây nên các triệu chứng nghiêm trọng và có khả năng lây lan nhanh như MERS-CoV gây nên hội chứng hô hấp Trung Đông MIAS hay SARS-CoV gây nên hội chứng hô hấp cấp tính nặng SARS. Cấp cứu 028 54 11 3500. Thông tin khoa học, các triệu chứng bệnh và cách phòng ngừa COVID-19. Có rất nhiều chủng loại virus corona. Virus corona là một nhóm loại virus gây ảnh hưởng đến hệ hô hấp của các loại động có vú, bao gồm cả con người. Các loài virus corona gây ra các triệu chứng đa dạng từ nhẹ đến nặng như cảm lạnh thông thường, mệt mỏi, viêm phổi, hội chứng suy hô hấp cấp tính nặng sắc và cũng có thể ảnh hưởng đến cả đường tiêu hóa. Các chủng khác nhau của virus corona ở người gây nên các triệu chứng nghiêm trọng và có khả năng lây lan nhanh như MERS-CoV gây nên hội chứng hô hấp Trung Đông MIAS hay SARS-CoV gây nên hội chứng hô hấp cấp tính nặng SARS. Vào tháng 12 năm 2019, một chủng virus mới được gọi tên là COVID-19, trước đó được ký hiệu là 2019 nCoV, đã gây ra đợt bùng phát dịch được phát hiện đầu tiên tại thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc và kể từ đó lan rộng ra toàn cầu. Thông tin về COVID-19, bệnh do virus corona gây ra. COVID-19 là một loại virus, cụ thể hơn là virus corona, được xác định là nguyên nhân gây ra dịch bệnh suy hô hấp được phát hiện ở thành phố Vũ Hán, Trung Quốc. Ngay từ những ngày đầu, nhiều bệnh nhân trong vụ dịch ở Vũ Hán, Trung Quốc được cho là có mối liên hệ với một chợ buôn bán hải sản và động vật lớn tại địa phương, điều đó cho thấy có sự lây lan từ động vật sang người. Sau đó, ngày càng nhiều bệnh nhân được báo cáo là không tiếp xúc với chợ hải sản, chứng minh thêm cho việc có sự lây lan từ người sang người. Tại thời điểm này, mức độ lây nhiễm dễ dàng và bền vững từ người sang người của chủng virus này vẫn chưa được xác định. Triệu chứng. Đối với các trường hợp được xác nhận nhiễm COVID-19, các báo cáo cho thấy các triệu chứng bệnh khá đa dạng từ nhẹ hoặc không có triệu chứng biểu hiện rõ nét nào, cho đến những trường hợp bị ảnh hưởng khá nghiêm trọng. Các triệu chứng có thể bao gồm sốt, ho, khó thở, mệt mỏi, mất khứu giác. Trong một vài trường hợp, virus corona không có triệu chứng sốt, cảm lạnh thông thường, nhưng vẫn tồn tại trong cơ thể. Thông tin khoa học, các triệu chứng bệnh và cách phòng ngừa COVID-19. Có rất nhiều chủng loại virus corona. Virus corona là một nhóm loại virus gây ảnh hưởng đến hệ hô hấp của các loại động có vú, bao gồm cả con người.
Các loài virus corona gây ra các triệu chứng đa dạng từ nhẹ đến nặng như cảm lạnh thông thường, mệt mỏi, viêm phổi, hội chứng suy hô hấp cấp tính nặng sắc và cũng có thể ảnh hưởng đến cả đường tiêu hóa. Các chủng khác nhau của virus corona ở người gây nên các triệu chứng nghiêm trọng và có khả năng lây lan nhanh như MERS-CoV gây nên hội chứng hô hấp Trung Đông MIAS hay SARS-CoV gây nên hội chứng hô hấp cấp tính nặng SARS. Vào tháng 12 năm 2019, một chủng virus mới được gọi tên là COVID-19, trước đó được ký hiệu là 2019 nCoV đã gây ra đợt bùng phát dịch được phát hiện đầu tiên tại thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc và kể từ đó lan rộng ra toàn cầu. Thông tin về COVID-19, bệnh do virus corona gây ra. COVID-19 là một loại virus, cụ thể hơn là virus corona, được xác định là nguyên nhân gây ra dịch bệnh suy hô hấp được phát hiện ở thành phố Vũ Hán, Trung Quốc. Ngay từ những ngày đầu, nhiều bệnh nhân trong vụ dịch ở Vũ Hán, Trung Quốc được cho là có mối liên hệ với một chợ buôn bán hải sản và động vật lớn tại địa phương, điều đó cho thấy có sự lây lan từ động vật sang người. Sau đó, ngày càng nhiều bệnh nhân được báo cáo là không tiếp xúc với chợ hải sản, chứng minh thêm cho việc có sự lây lan từ người sang người. Tại thời điểm này, mức độ lây nhiễm dễ dàng và bền vững từ người sang người của chủng virus này vẫn chưa được xác định. Triệu chứng. Đối với các trường hợp được xác nhận nhiễm COVID-19, các báo cáo cho thấy các triệu chứng bệnh khá đa dạng từ nhẹ hoặc không có triệu chứng biểu hiện rõ nét nào, cho đến những trường hợp bị ảnh hưởng khá nghiêm trọng. Các triệu chứng có thể bao gồm sốt, ho, khó thở, mệt mỏi, mất khứu giác. Trong một vài trường hợp, virus corona không có triệu chứng sốt, cảm lạnh thông thường, nhưng vẫn tồn tại trong cơ thể. Virus lây lan như thế nào? Nhiều điều vẫn chưa sáng tỏ về cách thức lây lan của chủng virus mới COVID-19. Những thông tin, kiến thức hiện nay phần lớn dựa vào các thông tin đã biết của các chủng virus corona tương tự. Virus corona là một họ virus lớn, phổ biến ở nhiều loài động vật khác nhau, bao gồm lạc đà, gia súc, mèo và dơi. Các loại virus corona ở động vật như MIAS, sắc hiếm khi lây nhiễm sang người và ít lây lan giữa người với nhau. Thông thường, sự lây lan giữa người và người xảy ra khi có tiếp xúc gần khoảng 2 mét. Sự lây lan từ người sang người được cho rằng phần lớn diễn ra qua các giọt bắn được tạo ra khi người nhiễm bệnh ho hoặc hắt hơi, tương tự như cách bệnh cúm và các mầm bệnh đường hô hấp khác lây lan. Những giọt bắn này có thể rơi vào miệng hoặc mũi của những người ở gần hoặc có thể được hít vào phổi. Phòng chống. Điều quan trọng cần lưu ý là thực hiện các biện pháp phòng ngừa để giảm nguy cơ lây nhiễm. Mặc dù chưa được chứng minh sẽ bảo vệ được khỏi virus corona, nhưng đeo khẩu trang là điều cần thiết sẽ giúp ngăn chặn cá nhân lây nhiễm cho người khác. Điều quan trọng hơn là đảm bảo rằng chúng ta luôn giữ cho tay của mình sạch sẽ. Chúng ta chạm vào rất nhiều đồ vật trong ngày và chắc chắn chúng ta chạm vào mặt hoặc thậm chí chạm vào các thành viên trong gia đình. Đây là cách virus và vi khuẩn lây lan. Dưới đây là một số biện pháp phòng ngừa phổ biến khác mà bạn có thể thực hiện để giúp ngăn ngừa sự lây lan của virus gây bệnh viêm đường hô hấp. Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng và nước trong ít nhất 20 giây, đặc biệt là sau khi đi vệ sinh, trước khi ăn và sau khi xì mũi, ho hoặc hắt hơi. Để tìm hiểu thêm về các bước rửa tay đúng cách, vui lòng truy cập dẫn link về infographic hoặc click hướng dẫn rửa tay. Nếu không có sẵn xà phòng và nước, hãy sử dụng chất khử trùng tay chứa cồn với ít nhất 60% cồn. Luôn rửa tay bằng xà phòng và nước nếu tay bẩn và có thể nhìn thấy được vết bẩn. Tránh chạm vào mắt, mũi và miệng bằng tay không rửa sạch. Tránh tiếp xúc gần với người bị bệnh. Ở nhà khi bạn bị bệnh, che miệng khi ho hoặc hắt hơi bằng khăn giấy, sau đó bỏ khăn giấy vào thùng rác. Hãy chắc chắn rằng thịt và trứng được nấu chín kỹ. Tránh hoặc hạn chế đi chợ, khử trùng các đồ vật và bề mặt thường xuyên chạm vào. Điều trị. Hiện tại không có vaccine để chống nhiễm COVID-19. Người bị nhiễm bệnh nên ngay lập tức liên hệ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật hoặc các cơ sở y tế được phân công để được hướng dẫn điều trị. Để biết thêm thông tin về COVID-19, lời khuyên an toàn cũng như đặt hẹn xét nghiệm, vui lòng liên hệ Bệnh viện FV qua số điện thoại 028 5411 3333. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn có một ngày thật may mắn, sức khỏe nhé!